Bây giờ mình đi ngang qua cầu Trường Tiền để mà một chút nữa mình qua Đại Nội để tham quan xe tăng. Bạn có thấy đây là có một cái phượng rất là đẹp. Hỏi mình là cái phượng này là nếu mà các bạn đứng chụp là có thể thấy được với cầu Trường Tiền, rất là đẹp. Hỏi mình giờ này có vẻ hơi nắng. Đây là sông Hương. Cái cầu Trường Tiền này là các bạn có thể lên Google để mà search có. Mình cũng không biết rõ về nguồn gốc của nó nhé, nhưng mà mình biết cái cầu này như là của Pháp xây. Kế bên cầu Trường Tiền là có một cái khách sạn như khách sạn Morin là cũng của kiến trúc là của Pháp thì phải. Đầu kia cũng có một cái phượng rất là đẹp. Trên đường mình đi ngang qua Đại Nội mình sẽ tạt ngang chợ Đông Ba để mà coi có chi ăn hay không. Ở Huế mình xích lô còn khá là nhiều, không giống ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn cái thời điểm mình ra đây là khoảng 6 năm trước là mình đã thấy là không có xích lô nữa rồi. Ở Huế mình họ đi du lịch còn xích lô khá nhiều. Đây là cốp mát, đây là siêu thị cốp mát các bạn nhé. Đằng trước bên đó là bãi đậu xe để đi vào cửa sau của chợ Đông Ba. Còn đây chứ bên tay phải của các bạn thấy là đây là chợ Đông Ba. Giờ bây giờ cũng còn hơi nắng nên họ cũng chưa dọn ra đồ bán ăn nhiều. Thôi vậy chắc mình chạy vào thành để chơi luôn, chứ bây giờ họ cũng chưa bán đồ ăn nhiều. Xem xíu và tiếng taxi họ rồi. Thôi lên đường thôi. Cho một ly sinh tố với ông em. Dầm mà sai. Dạ. Dầm mà sai. Dầm được. Ok, mình đang ở chỗ Đại Nội Huế. Hôm nay rồi. Chiều mình sẽ dắt mọi người qua bên chỗ xe tăng với máy bay rồi coi. Bên đó thì có rất là nhiều xe tăng với máy bay chiến đấu khi xưa còn lại. Để mình dẫn mọi người coi bên đó. Trời khá là nắng. Mình định vào Đại Nội chơi nhưng mà vào Đại Nội là phải mua vé. Với lại mình có một chút xíu thời gian thôi nên cũng không đi hết Đại Nội. Mình mua vé đi vào bây giờ là hơi phí. Hẹn các bạn dịp khác mình sẽ cho các bạn coi thử Đại Nội nó có gì. Mình
ở Huế 6-7 năm rồi, nhưng mà thật ra mình cũng chưa biết Đại Nội có chi trong đó. Là đây là chỗ để xe tăng và máy bay chiến đấu này. Không biết mình có được vào trong đó không, để mình coi có đường đi vào không. Xe cộ rất là đông. Đường đi vào ở đâu? Hình như đầu kia mình đi. Ở Huế cảnh rất là đẹp. Đây là quê nội mình nha các bạn. Khi nhỏ là mình sống ở Sài Gòn, về Huế cũng được 6 năm 7 năm rồi, nhưng cũng chưa hòa nhập được mấy. Chiếc máy bay rất là to. Không biết vào đây có phải mua vé gì không đây. Hình như được miễn phí đi vào cổng. Ok, đây có một chiếc máy bay rất là to nè. Không biết máy bay này là đây là mô hình hay là nó bay được. Chắc là nghĩ máy bay thiệt đây. To, máy bay kiểu thô sơ. Trời ở đây khá là nắng. Bên đây có trực thăng nữa nè. Mình nghe bạn mình đồ kể là trong thành này hay có tàu hay qua bên đây gỡ sắt với đồng rồi để bán. Đây có chiếc xe tăng này. Mình nghe bạn một số người mình quen kể là ở Bến Thành này có một số tàu hay đeo vô trong cabin của xe tăng, gỡ mấy cái ghế bằng đồng hoặc bằng sắt kia để đem đi bán á. Đây bên trong xe tăng. Đây là chắc họ đã tháo đầu ra nhiều rồi nên còn lại sắt thôi. Còn cái bánh xe này mình không biết phải là xe tăng không, chắc là xe thiết giáp rồi. Đây rất là nhiều xe luôn. Cái súng, cái đồ quân sự. Chiếc xe tăng nè. Không biết mình có leo lên trên nóc có vô được cabin không à? Không có cái đường nào. Đây có bảng nè. Xe tăng M41 gắn pháo 76mm của Mỹ trang bị cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Đây là xe tăng M41 các bạn. Xe tăng M113. Xe này mình vô trong được này. Sao xe tăng mà lại có chỗ đi đằng sau chứ, cửa sau nè. Thấy thú vị thiệt. Điểm này là miễn phí nha các bạn. Nếu các bạn có đến Huế chơi thì qua đây tham quan và chụp ảnh. Đây là chỗ địa điểm miễn phí. Còn khi mà các bạn, đây là thuộc Huế mình là kiểu họ chia ra là trong thành và có khu vực rồi là Đại Nội là của vua ở. Nếu các bạn muốn vào khu vực Đại Nội là phải mua vé vào cổng. Khi mình có đọc bảng vé thì một người lớn là 170.000 thì phải. Còn con nít lên như 70.000 thôi. Chiếc này có cửa nè. Còn phía thôi. Còn nghe đó mùi dầu rồi nhớt. Đây là di tích lịch sử đây rồi. Yeah. Không biết chiếc máy bay mình có mở cửa đi vô rồi không? Để mình chụp mấy tấm ảnh với mấy chiếc xe tăng nữa. Đi hồi nãy giờ khát nước có, để mình đi tìm chỗ mua chai nước uống đó. Mình chỉ mới là đi một xíu ở ngoài thôi cũng thấy đã mệt rồi. Nếu có nhiều thời gian thì bạn tới Huế để bạn có thể đi nhiều chỗ, để đi quanh ở đại khu vực trong nội thành này thôi là cũng đã thấy
tuyệt rồi. Thế thì kênh vlog của mình là sẽ đăng một số những video đi chơi, đi review về ẩm thực ở Huế hoặc là những chỗ địa điểm vui chơi ở Huế. Các bạn nếu thấy thích thì có thể theo dõi trang của mình là Tem Tòi Vlog. Có một bạn đang thả diều nè. Ở Huế này gió cũng mạnh mà đang thả diều. Tại bây giờ còn có vẻ hơi sớm này. Chút nữa bây giờ mới tầm 5 giờ thôi, chút nữa tại Huế mình đang mùa hè nên chút nữa chắc là mọi người sẽ ra chơi nhiều, thả diều. Con diều này nhỏ không đủ gió để bay rồi. Đây có khá nhiều diều bị mắc trên cây nè mà không ai lấy xuống ra. Cái phần ở đây mà leo trèo rồi sẽ bị bảo vệ bắt. Bảo vệ ở đây một canh giữ rất nghiêm mà. Mình có định làm một clip cột gô rột cam vào con diều mà mình sợ bay, tại vì trong đây là khu vực cấm bay của Flycam nữa. Nếu các bạn bay trong đây mà quay ra những video mà up lên trên mạng hoặc gì đó là giờ có thể bị phạt đó. Theo mình biết là vậy, giống như họ cấm bay ở đây thì phải. Họ cấm bay Flycam với cấm kiểu thu hình ảnh đó, từ để trong đại nội ra thì phải. Nhưng có một số điều đặc biệt, hoặc là muốn bay phải xin giấy đó, tờ rồi thì phải. Giống ở cầu Trần Tiền đồ cũng vậy, mình muốn bay là phải có xin giấy tờ, nếu không là sẽ bị tịch thu tan vật ở đó, là giống như tịch thu Flycam, tịch thu máy quay rồi đó. Ở đây cũng có súng này. Thôi tới giờ mình có việc bận rồi, chắc là mình phải đi về thôi. Khi nãy mình có đi ngang chợ Đông Ba, định vào chợ Đông Ba để ăn hàng và review cho các bạn mà không có nhiều thời gian nên hôm nay mình chỉ đi được như vậy thôi. Để khi khác mình đi mình review cho các bạn tiếp. Ok, mình lấy xe rồi các bạn. Chứ mình đang trên đường chạy về nhà mình đây để lấy đồ. Cảnh trời nay khá là nắng. Gần đây nào cũng quán kem này rất là ngon, mình có ăn rồi. Mà các bạn biết rồi, đồ ngon với đó là tương đương với giá của nó, không phải rẻ rồi. Ở khu vực này khá nhiều quán cà phê và shop quần áo. Mình ra ngoài đường đây. Đường này nó kế bên đó là sông Hương các bạn, con sông rất là thơ mộng. Giờ mình đang chạy về Vũng Cầu Trần Tiền để không, mình chạy về Vũng Cầu mới rồi. Mình chạy về Vũng Cầu mới để có gì vui không? Đường này là giống như mỗi lần mà xuân tới là dãy này họ sẽ bắn rất là nhiều hoa. Đây dãy này bắn hoa đường rất là nhiều. Để tỏ tay mình quay video cho các bạn xem. Đây cột cờ đấy. Khi mình mới ra Huế mình đi lạc với cái đâu mình chỉ cần nhìn thấy cái cột cờ này là mình sẽ biết đường về nhà mình. Khi mới ra mình hay đạp xe đi chơi mình hay bị lạc trong thành á, cho nó kiểu đường nó rất là khó nhớ. Bởi chứ mình cũng biết được sơ rồi. Đây là khu bao lâu rồi, không biết phải không? Đây công viên rất là mát. Đây là bến xe Nguyễn Hoàng. Đây có quán cơm Kim Chi là khá là ngon. Đèn đỏ rồi. Không, này là đường châu qua. Được chó chạy. Đèn đỏ Huế mình là đường cầu là cho rẽ phải. Đây là họ dân Huế mình hay kêu đây là cầu mới, đó là cầu Xuân Phú các bạn. Đây là con sông Hương rất là thơ mộng. Thấy không? Dọc sông là có rất là nhiều hoa phượng.
phường đâu cả. Mình cũng không biết nữa, chắc là chưa trong đó chưa tới mùa, đây tới mùa trước. Cái cầu Đỗ Liêm này, cầu của giữa phố đi bộ á. Cầu này là tối họ đi bộ rất là nhiều. Còn đầu kia là có cái phố đi bộ của Tây rồi hay đi. Để khi nào mình hoặc là tối nay đi mình rảnh mình ra đây review cái cầu Đỗ Liêm cho các bạn. Cầu 100 tỷ đó. Khá là nắng đó. Có một cái máy bán nước để mình vào mua nước uống. Cái máy bán nước đặt chỗ đó khá là bất tiện. Nãy mình đậu xe đây nhưng mà đường đây xe chạy mình đậu không được, mình phải đi vòng một đoạn mới có đường lên trên đây. Thì mình lấy tiền ra mua nước. Nước suối rồi.